know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go. Mình học một món ăn vào cái thời điểm mà mình đi học á, thì nó rất là khó. Để được biết một cái công thức á, thì nó lại khó hơn. Hồi đó khi mà một cái ảnh nêm đồ xong, anh sẽ canh vào những cái thời điểm mà mình đi nghỉ trưa, anh sẽ nêm cái món ăn. Ví dụ như vậy, anh sẽ nêm một cái nồi súp, anh không cho biết cái, đó là hồi xưa họ hay giấu nghề. Cho đến bây giờ thì mình nhớ như vậy. Đến lúc mà mình có cái niềm vui là như vậy. Cái hôm đấy mình đi nghỉ trưa, nhưng mà mỗi trong cái lon gia vị á, mình sẽ cân hết gia vị hết. Thì hôm đấy anh sẽ nêm cái nồi súp. Tức là cái lúc mà mình đi nghỉ trưa xong thì anh quay trở ra, thì lúc đó là mình sẽ cân lại cái gia vị đấy. Sau đó mình sẽ biết số lượng 10 lít nước đó là nó sẽ chiếm bao nhiêu gia vị. Thì cái cách đấy là cái cách mà hồi xưa mình học. Nhưng ở thời điểm bây giờ thì cái cách chia sẻ của mỗi người nó sẽ thoáng hơn. Bây giờ thì học đối với cái nghề bếp thì nó sẽ dễ dàng hơn chút xíu. Cũng khó, nhưng mà tức là nó không khó bằng cái thời điểm mà lúc mà mình mới vào nghề. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering before you make it safely to the end, the end, the end.
like an afterthought. What we felt and said, red wine in your bed, on the naked floor, behind that gated door, always so discreet, on 14 Washburn Street. Khoan nhé, này. Em ăn thử đi. Vừa ăn à? Để anh ướp cái gì vậy? Chao. Chao gia vị. Bình thường anh không ăn được chao, mà em không ăn được chao. Thế à? Sao em ăn này đi. Em ăn đồ đi. Anh biết được cái món gà này từ lúc nhỏ. Anh dùng chao để anh nướng cái món gà này. Em không thích ăn được chao. Ừ. Mà cái mùi gà này nó không có làm em bị kiểu khó ăn. Nó vừa ăn luôn. Không bị cay quá nữa. Là anh có ướp tương ớt mà đúng không? Có xíu tương ớt vô. Nhưng mà có xíu ớt nhẹ vô. Nhưng mà anh không làm cho nó cay nhiều. Tức là cái người Nó có bị mặn. Bị mặn vừa, bị cay vừa. Thường là bên nhà hàng lúc mà anh ở Vinh Đức á, thì anh thường làm món gà kiểu gì? Thường thì gà xào hoặc là gà những cái món gà nó dùng chảo để áp á, áp chảo. Thì người Đức họ ăn ức gà, họ không ăn đa dạng như người Việt Nam mình. Người Việt Nam mình có thể là ăn cánh, ăn giò gà vẫn ăn, còn người Đức không có. Người Đức là tuyệt đối ăn giò gà, và cái gà ở bên đấy á, là cái gà họ nuôi bằng công nghiệp. Thế cho nên là cái thịt gà nó không được dai và được ngọt như cái thịt gà của Việt Nam mình. Nên là nướng là chọn cái gà ở Việt Nam mình, gà Thảo Vương á thì rất là ngon. Cho nên là khi em ăn cái vị của cái món gà nướng chao này thì nó có vị thơm và vị ngọt của gà rất là tự nhiên. Lúc mà ở bên Đức á, anh có hay thèm mấy cái món Việt Nam hay không? Có chứ, tức là anh thèm những cái món tại vì bản chất anh là người miền Tây cho nên anh thích những món thiên về mắm. Thế cho nên là đợt này anh về anh sẽ làm những cái món ăn gì mà liên quan tới mắm. Ví dụ như anh ăn, cảm thấy mình làm cho nhiều lên để mình ăn cho đã một bữa. Tại vì bên đấy cái cách bên đấy thì người ta sử dụng mắm, người ta không có sử dụng được. Trong nhà hàng thì cũng không được nấu. Ủa, còn cái món tôm mà mình làm hồi chiều sao anh? Anh đã chuẩn bị xong hết rồi. Thì cái món tôm này là cũng khá đặc biệt. Thì anh sẽ mời em vào nhà ăn. Mà sao phải vào nhà không? Tại vì cái món tôm này là phải ăn nóng, cho nên là cái nước để mình trụng lên chân tôm á để mình ăn. Cho nên là bây giờ anh sẽ mời em vào nhà ăn chung với anh.
Cái số tôm này khoảng bao nhiêu anh Thiện? Bán ký hả? Này hôm nay mình được nhiêu đây nè? Cái này khoảng nhiêu tiền anh? Có 200.000. 200.000, ok rồi. Em lấy số này, về em chế biến món ăn của em. Còn về đây chơi.